Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Nintendo. Các bạn thân mến, mặc dù đều sống ở Việt Nam, tuy nhiên với mỗi người sẽ có một cách cảm nhận vùng đất nơi mình sống khác nhau. Giống như Ninh vậy, Ninh vẫn hay đùa với bạn bè của mình rằng Hà Nội của mày khác của tao quá, cho tao khám phá với. Trong clip ngày hôm nay, Ninh sẽ đồng hành cùng với cả chiến dịch Việt Nam trong tôi của Facebook, giới thiệu đến các bạn một vài điều bé nhỏ về Hà Nội mà Ninh cảm thấy vô cùng dễ thương. Biết đâu các bạn sẽ tìm thấy một điều gì đấy quen thuộc gần gũi với mình thì sao? Nào hãy cùng khám phá với Ninh nhé. Có ai đã từng đến Hà Nội, được bạn bè dẫn vào những con ngõ nhỏ chỉ để ăn một món ăn thôi, rồi bảo vào đây ăn mới đúng chuẩn ngon chưa? Thật đấy, ở Hà Nội không phải cứ mặt đường mới tìm được quán ngon. Đôi khi các bạn phải lùng sục mọi con ngõ, len lỏi vào những ngóc ngách nhỏ nhất mới tìm được món mà bạn cần. Có thể nói, ăn ngõ không biết từ bao giờ đã trở thành một nét văn hóa rất độc đáo để thưởng thức ẩm thực đường phố Hà Nội. Mình không hiểu sao đi ăn ngõ tuy hơi nhỏ một chút, hơi chật một chút nhưng mà cảm giác rất gần gũi, quây quần và đôi khi là giá còn rẻ hơn nữa. Một vài món quen thuộc, một vài không gian tuy nhỏ nhưng mà giản dị gần gũi. Cứ thế đi vào ký ức của những người Hà Nội hoặc những người đã từng đến Hà Nội. Các bạn ạ, phong vị Hà Nội không chỉ đến từ những món ăn hay cách ăn. Có một hình ảnh chắc chắn là nếu bạn là người Hà Nội hoặc đã từng một lần đến Hà Nội sẽ thấy nó hiện diện khắp các con phố. Đó chính là trà đá vỉa hè. Nếu như ở Sài Gòn có thói quen ngồi cà phê bệt thì người Hà Nội lại thích ngồi trà đá vỉa hè và ngắm dòng người lại qua. Có lẽ không đâu như ở đây, người ta lại thích ngồi vỉa hè uống trà đá như vậy. Và có lẽ cũng không nhiều nơi có nhiều quán trà đá như ở Hà Nội. Khủng khiếp chưa? Nếu có cơ hội đến với nơi đây, bạn hãy thử trải nghiệm nét văn hóa này xem sao, để thử tìm cái tĩnh lặng giữa ồn ào phố xá, để hiểu vì sao trà đá vỉa hè lại trở thành một thói quen của người Hà Nội nhé. Địa điểm Ninh đang đứng ở đây chắc hẳn là không xa lạ gì với tất cả các bạn đã từng một lần đến Hà Nội đúng không? Đó chính là con phố Tràng Tiền. Và ở đằng sau Ninh đó chính là một thương hiệu kem rất nổi tiếng có mặt ở Hà Nội từ năm 1958, kem Tràng Tiền. Từ cái thời Ninh bé xíu đã rất háo hức được bố mẹ cho lên bờ hồ để ăn kem Tràng Tiền. Cảm giác được đứng ở đây là một câu chuyện, xong rồi đến lúc được cầm que kem, liếm liếm mút mút. Trời ơi, nó đã gì đâu luôn ấy. Mấy chục năm trôi qua rồi mà chất lượng kem vẫn không đổi. Chỉ có không gian bây giờ thay đổi một chút này và nhiều vị kem hơn thôi. Kem Tràng Tiền, ăn mùa nóng hay mùa lạnh đều ngon. Không biết là các bạn có thèm kem không? Lê lê. Nhưng mà thực sự là ăn kem nhiều hơi béo, nên là sau khi ăn hết que kem này xong, bây giờ Ninh sẽ dẫn các bạn đến một địa điểm khác nhé. Hồ Tây là chiếc hồ lớn nhất ở Hà Nội, nơi bạn có thể tìm kiếm sự yên bình vào bất cứ lúc nào trong ngày. Bình thường thì mình sẽ đi lượn Hồ Tây bằng một chiếc xe máy để hóng gió vào buổi sáng này và buổi tối này. Tuy nhiên ngày hôm nay, ta-da! Ninh đã thuê một chiếc xe đạp để cảm nhận Hồ Tây theo một cách khác. Mà mỗi một buổi chiều khi mà Ninh lượn qua đây thấy mọi người đạp xe đạp rất nhiều. Hãy cùng lượn Hồ Tây với Ninh nhé! Ai ở Hà Nội chắc chắn đều đã từng đến Hồ Tây một lần, mà có cả người bị nghiện Hồ Tây cơ đấy. Đối với người Hà Nội, Hồ Tây là chỗ dành riêng cho những đôi yêu nhau và cả những người nhiều tâm sự nữa. Các bạn trẻ xem cái hồ như một người bạn tri kỷ, vui lên hồ, buồn lên hồ, thất tình lên hồ, cuộc đời mông lung lên hồ, không có gì làm cũng lên hồ. Cứ như vậy, Hồ Tây trở thành một nơi gửi trọn tâm tư thầm kín của mọi người. À, và nếu có dịp ghé Hồ Tây, các bạn nhớ canh giờ để đón hoàng hôn ở đây nhé. Một trải nghiệm đáng nhớ lắm đấy. Và cuối cùng, một trong những điều Ninh thích nhất ở thành phố này mới chỉ xuất hiện vào cuối tuần cách đây một vài năm thôi. Đó chính là phố đi bộ Hà Nội. Ngay từ khi được mở ra, phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm đã thu hút được rất nhiều người dân tham gia. Ngoại trừ các hoạt động nhảy cover dance của các bạn trẻ đều đặn mỗi cuối tuần, phố đi bộ sẽ còn rất nhiều các hoạt động truyền thống, trò chơi tập thể và rất nhiều hoạt động ngoài trời hấp dẫn, lành mạnh cho cả gia đình. Đến đây vào ban ngày thì sẽ rất đẹp, còn nếu vào buổi tối thì các bạn sẽ thấy một không khí cực kỳ sôi động.
Đây có thể được tạm gọi là một không gian văn hóa mở mà Ninh nghĩ rất đáng trải nghiệm. Vừa rồi là một vài điều bé nhỏ về Hà Nội mà Ninh tin chắc rằng nhiều bạn đang xem clip này cũng cảm thấy gần gũi và thân thuộc. Tuy nhiên, không biết Hà Nội của các bạn còn điều gì đặc biệt và thú vị không? Các bạn đừng quên chia sẻ cùng với Ninh thông qua chiến dịch Việt Nam trong tôi trên Facebook nhé. Và để giúp các bạn có một trải nghiệm ăn uống tuyệt vời tại Hà Nội, Ninh đã và đang phát triển một cuốn cẩm nang có tên là Bản đồ ăn. Các bạn đừng quên truy cập vào website ningtito.com/bản đồ ăn để ngó nghiêng và khám phá nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Tôi yêu Hà Nội, tôi yêu Hà Nội.